Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 81, đúng vào khoảnh khắc Hồng Điệp tưởng như Vương Lâm đã bỏ mạng, thì không, anh ấy đột nhiên mở mắt, thanh âm vang lên nói: người tuyệt tình cũng khó thoát khỏi sinh tử luân hồi, tình cảm trên thế gian sao có thể nói tuyệt là tuyệt, nói đoạn là đoạn. Dứt lời, từ sau người Vương Lâm, hai màu đen trắng cùng bức tranh luân hồi cũng liền xuất hiện. Ngay lập tức, từ trong bức tranh kia liền phát ra hai luồng ánh sáng đen trắng, hòa thành một bàn tay chỉ thẳng về phía Hồng Điệp. Nhất thời, ý cảnh liền khiến hai thân ảnh của Hồng Điệp run lên. Sau đó, phân thân của nàng cũng liền tan biến, bản thể vì vậy cũng thổ huyết. Thế nhưng, nhờ có việc này, Hồng Điệp đã có được đột phá trong ý cảnh của mình. Chứng kiến Hồng Điệp vậy mà có thể lĩnh ngộ trong chiến đấu, Vương Lâm lấy cấm phiên ra, từ trong đó, hắn rút ra một cây thương rồi phóng về phía trước. Đúng vào lúc trường thương cùng thân hình Vương Lâm vừa lao tới, thì hư ảnh khổng lồ khi trước bị phá nát lại đột nhiên xuất hiện chắn trước Hồng Điệp. Uỳnh một tiếng, người khổng lồ băng lại tiếp tục bị phá nát, Hồng Điệp bị hất văng ra xa, trên miệng thổ huyết. Nhân cơ hội đó, Vương Lâm đã lập tức lao về phía người khổng lồ mà đoạt lấy côn cực tiên. Thế vậy, Hồng Điệp lạnh lùng nói: trên côn cực tiên có ấn của Thiên Ngọc Tông, người có lấy cũng không thể dùng. Nghe vậy, Vương Lâm nhìn cây roi trong tay thì phát hiện Hồng Điệp nói đúng. Thế nhưng, chưa để Vương Lâm kịp suy nghĩ, Hồng Điệp đã gầm lên rồi quát: Tăng Ngưu, hôm nay vòng luân hồi của ngươi sẽ không còn là luân hồi nữa. Dứt lời, cô ta đã liền xuất ra tứ linh của mình. Ngay lập tức, theo cử động của Hồng Điệp, tứ linh gầm lên một tiếng thét chói tai, sau đó nó liền phóng về phía Vương Lâm. Đối diện với 4 con vật đang lao tới, ánh mắt Vương Lâm đột nhiên lóe lên, anh ấy nhìn thấy phía xa, Hồng Điệp lại đột nhiên bỏ chạy. Tới đây, Vương Lâm lập tức lấy ra tượng gỗ, sau đó bấm quyết, ý cảnh liền bao phủ tứ linh lại và bao vây nó bên trong. Nháy mắt sau, chỉ thấy con bạch hổ to lớn đã bị Vương Lâm thu lấy, còn thanh long, nó thì bị Vương Lâm dùng pháp bảo khóa chặt. Làm xong, Vương Lâm lập tức hướng về phía Hồng Điệp đuổi theo. Tới đây, nữ nhân kia quát lớn nói: Kim Linh, bạo! Dứt lời, bạch hổ trong tay Vương Lâm cũng liền phát nổ. Trúng một đòn này, Vương Lâm thân hình trực tiếp ngã xuống. Thế nhưng, anh ấy vẫn không cho nữ nhân kia có cơ hội bỏ chạy, trên miệng quát lớn nói: Hồng Điệp, bỏ mạng ở đây đi! Lời vừa dứt, một thương mang theo khí tức khủng bố liền phóng về phía Hồng Điệp. Tới đây, Hồng Điệp liều mạng, cô ta quát lớn nói: Tam Linh, bạo! Lời vừa dứt, ba con thanh long, bạch hổ và huyền vũ liền hiện ra, rồi cất lên tiếng gầm. Nháy mắt sau, nó đã lao tới trước mặt Vương Lâm với tốc độ nhanh nhất. Khoảnh khắc ba con vật lao tới người mình và chuẩn bị phát nổ, ánh mắt Vương Lâm đột nhiên trở nên ngưng trọng. Thế nhưng, đúng vào lúc ấy, ở phía sau Vương Lâm lại đột nhiên xuất hiện một đạo thân ảnh phóng ra một luồng kình lực đóng băng tam linh. Hất nhẹ tay, mũi thương của Vương Lâm cùng thân hình anh ấy liền bị chấn ngược về phía sau. Tới đây, lão già kia nhìn Vương Lâm nói: Tăng Ngưu, ngươi thắng rồi, đi tới Chu Tức Sơn sẽ có người an bài cho ngươi. Dứt lời, ông ta liền thu tam linh lại. Tuy nhiên, khi thấy thanh long bay ngang qua, Vương Lâm lại bất ngờ dùng tinh kiếm chém ra một phát. Ngay lập tức, thanh long liền rớt xuống rồi bị anh ấy thu lấy đem vào túi trữ vật. Thấy vậy, Công Tôn Phá gần giọng quát: Tiểu tử, ngươi thật to gan! Dứt lời, lão định làm gì đó thì đột nhiên dừng lại quát: Thôi đi, ta tha cho ngươi, nhưng phần thưởng của ngươi sẽ bị hủy bỏ. Nói xong, lão liền thu hai con linh vật kia lại rồi dung nhập vào mi tâm Hồng Điệp. Làm xong, lão lại nhìn Vương Lâm quát: Giao côn cực tiên ra đây! Lời vừa dứt, uy áp liền ập xuống. Thấy vậy, Vương Lâm mặc dù không cam lòng, thế nhưng anh ấy vẫn phải giao ra thứ kia cho lão già kia. Xong xuôi, lão ta mới dẫn Hồng Điệp đi qua cánh cửa kia. Tuy nhiên, trước khi đi, Hồng Điệp vẫn lẩm bẩm nói: lần sau gặp lại, người nhất định phải bỏ mạng. Thấy vậy, Vương Lâm không nói gì mà phóng người theo sau. Tuy nhiên, khi anh ấy phóng người qua cánh cửa kia, nơi đây đã không còn ai nữa. Giờ khắc đó, trước mắt Vương Lâm chỉ còn lại một cái tế đàn mà thôi. Không chần chừ, Vương Lâm ngay lập tức đi vào trong đó rồi biến mất. Thời gian qua đi, không lâu sau, ở tại bên trong một cái sơn cốc, trong lúc hai người Liễu Mi và Kiền Phong đang tu luyện thì Chu Tức Tử đột nhiên đi tới. Thấy ông, Kiền Phong và Liễu Mi cũng lập tức từ trong tu luyện tỉnh lại, rồi hướng quyền về phía lão nói: Tham kiến lão tổ. Nghe vậy, Chu Tức Tử đáp: Vi sư đã vì ngươi tìm được một người làm lô đỉnh tốt hơn. Nghe vậy, Kiền Phong liền đáp: Không biết người lão tổ nói là... Đó là Hồng Điệp, nó đang ở trong mật thất trong kia, người hãy đem linh lực cùng ý cảnh của nó cắn nuốt đi. Bên trong tuyệt tình chi cảnh có rất nhiều thứ tốt. Thế thế, gã Kiền Phong kia liền hướng quyền cảm tạ lão tổ của mình. Sau đó, hắn ta lẩm bẩm nói: Lão tổ, người yên tâm, trừ ta với sư muội, danh hiệu Chu Tước nhất định không dành cho người khác. Dứt lời, hắn cũng liền rời đi. Cùng lúc đó, ở một gian mật thất khác, Hồng Điệp sau một hồi tu luyện thì chợt ho khan một tiếng, rồi mở hai mắt, mang theo vẻ băng lãnh, nàng quát: Tăng Ngưu, lần sau gặp lại, ta nhất định sẽ lấy mạng ngươi. Lời cô ta vừa dứt thì Kiền Phong đi tới, hắn ta cười nhẹ đáp: Để ta thay ngươi hoàn thành tâm nguyện này. Nghe vậy, Hồng Điệp giật mình, thế nhưng chưa để cô ta kịp hành động thì người kia đã lao tới. Sau đó, hắn ta liền điểm vào mi tâm của Hồng Điệp một cái. Lập tức, nó khiến Hồng Điệp như đóng băng, ánh mắt lộ ra vẻ không cam lòng. Bên cạnh, Kiền Phong ghé sát vào tai Hồng Điệp nói: Ta muốn ý cảnh và tiên thiên tứ linh của ngươi. Lời hắn vừa nói ra, Hồng Điệp mặt liền biến sắc. Còn Chu Tức Tử lặng im một hồi, lão xoay người nói:
Liễu Mi, ngày đó phân thân của ngươi ở Huyền Đạo Tông, ngươi còn nhớ cái tên Vương Lâm không? Đệ tử có một chút ấn tượng nhưng không sâu sắc lắm, nói cho ngươi biết, tên Tàng Ngưu đó chính là Vương Lâm. Nhẽ ra, kẻ mà ta chuẩn bị cho ngươi chính là Chu Giật, kẻ này có si tình ý cảnh mà thế gian hiếm thấy, đáng tiếc hắn ta đã mất tích ở tiên giới. Hôm nay, ngươi hãy xuất quan, ngươi và tên Tàng Ngưu kia sẽ sớm gặp lại nhau. Khi ngươi tiếp xúc với hắn, nhất định phải lưu lại thân ảnh bên trong đạo tâm của hắn, lấy người này làm lò luyện. Đến khi ý cảnh của ngươi đại thành cũng là lúc phá lò, sinh tử luân hồi ý cảnh của hắn cũng sẽ bị ngươi nắm giữ. Từ đó, ngươi so với Phong Nhi càng có nhiều cơ hội hơn để tiếp nhận danh hiệu Chu Tước. Nghe vậy, Liễu Mi cũng gật nhẹ đầu. Nói xong, lão đột nhiên thì thầm lẩm bẩm nói: sư đệ, trong 4 người ngươi chọn, Tàng Ngưu là kẻ yếu nhất. Ta sắp đặt như vậy, chắc ngươi cũng không để ý chứ. Đáp lại ở một nơi xa, có thanh âm bất ngờ truyền tới đáp: ta lại chuẩn bị bế quan, hy vọng lần tới xuất quan, ngươi sẽ thành công. Lời này vừa nói ra thì thân hình Chu Tước Tử nháy mắt cũng liền biến mất. Còn Liễu Mi, sau khi lão tổ rời đi, cô ta nhớ lại hình dáng Vương Lâm năm đó rồi lẩm bẩm nói: đúng rồi, hắn là người năm đó có đôi mắt sáng ngời nhất. Không ngờ hắn lại lọt vào mắt lão tổ, người này quả không đơn giản, lưu lại thân ảnh bên trong đạo tâm của hắn, việc này không khó, chỉ có điều làm như vậy có đúng không? Nói xong, ánh mắt Liễu Mi lộ ra một vẻ bối rối. Đúng vào lúc đó, Kiền Phong dẫn theo Hồng Điệp như một con rối ở phía sau đi tới, vẻ mặt đắc ý nói: "Sư muội, có phải ngươi muốn xuất quan không? Người phía sau ngươi là Hồng Điệp sao? Hồng Điệp đã không còn, đây là người hầu, lò luyện của ta gọi nàng là Tuyệt Tình." Nghe thế, Liễu Mi khẽ liếc nhìn hai người này một cái, rồi liền bỏ ra bên ngoài. Nhìn theo bóng dáng cô ta, Kiền Phong lộ vẻ tà dị nói: "Sư muội, sớm muộn gì cũng có ngày ngươi trở thành người hầu của ta." Lời của hắn ta vừa dứt, khoảng không cứ thế qua đi. Tại một tòa thành nhỏ, trong đêm tối, lúc này lão Vân Tước Tử đang gặm chân gà. Đột nhiên, lão nhìn về phía xa rồi lẩm bẩm nói: "Sư huynh, người đã đấu với ta cả đời, chẳng lẽ gần đến lúc tạ thế mà vẫn muốn tiếp tục đấu hay sao? Danh hiệu Chu Tước mặc dù năm đó ta thua, nhưng không phải ngươi hơi quá đáng sao?" Nghe vậy phía xa, Chu Tước Tử chậm rãi đi tới, thanh âm vang lên đáp: "Sư đệ, 4 người mà ngươi chọn, ta sẽ không bỏ qua cho một người nào." Thấy vậy, Vân Tước Tử cười gian xảo đáp: "Sư huynh, ta muốn xem đệ tử của ngươi cao tay hay người ta lựa chọn tốt hơn, đảo ngược tình thế mới là hứng thú." Nói xong, lão ta tiếp tục gặm chân gà thơ thẩn nhìn hai con dế đang chọn nhau ở trước mắt. Khoảng không cứ thế qua đi, không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện ở một nơi hoang vắng. Vừa bước đi, anh ấy vừa cảm nhận thương thế của mình. Sau khắc đó, Vương Lâm biết mình đã bị thương rất nặng, không thể sớm khôi phục được. Tuy nhiên đúng vào lúc đó, lại có một người đi tới. Bất chợt, từ người hắn ta, một luồng kinh lực đã liền ập tới người Vương Lâm, làm anh ấy giật mình xoay người lại. Nhìn hắn, Vương Lâm lẩm bẩm nói: "Cái gì? Lão quái anh biến kỳ." Đáp lại, lão giả phía xa kia cười cười nhìn Vương Lâm nói: "Anh bạn trẻ Tàng Ngưu, tại hạ là tông chủ Tuyết Vực Quốc Lý Nguyên Phong, hôm nay ta thay Hồng Điệp lấy tính mạng của ngươi." Nghe vậy, Vương Lâm không chần chừ mà liền quay đầu bỏ chạy. Thế nhưng khi anh ấy vừa lao đi thì phát hiện nơi đây đã bị giam cầm. Thấy thế, lão kia khẽ cười nói: "Để phòng ngươi chạy trốn, ta đã vây kín nơi này, không có khe nứt không gian, tinh la bàn của ngươi chỉ là thứ bỏ đi." Nghe được thanh âm này, Vương Lâm giật mình, mặt liền biến sắc. Đến đây thì hết tập 82 Tinh Nghịch. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.